Okay, welcome back. So today we're going to do the next part of Unit 24, that's pollution. Mình sẽ qua cái phần nói về ô nhiễm của cái bài môi trường và số 24 này. So let's do 1.5. Okay. Now, there are several types of pollution. Có rất là nhiều cái loại ô nhiễm. Decide whether any of the following are being polluted in your local area or in your city or your country. Các bạn quyết định xem liệu là bất kỳ những cái thứ nào sau đây nó đang bị ô nhiễm ở khu vực địa phương hoặc thành phố hoặc là đất nước các bạn. The air, không The khí, water. the water. Yes, what do you say? I know I'm Did you say just something? Yes, did you say something? Do you hear me? No. clear? I hear you very clearly, but you said something. Yes, I'm saying just water You pollution. mean just water? Are you sure? Yeah. How about the air you're breathing in? Cái khí mà em đang hít thở vào thì sao? How about the air you're breathing in? It's not clean, you know? That's Yeah. why everyone is coughing like hell. Đó là lý do tại sao mọi người đều đang ho rất là ho như cú ho. Ho như cuốc ho. Okay, the air is also very polluted in Vietnam. Water as well. We have rivers and we have sea and ocean being polluted. How about light pollution? This is something new. Cái khái niệm này là khái niệm mới, là this is light pollution, ô nhiễm ánh sáng. Ô nhiễm ánh sáng. So what is light pollution? So you know, before we have a lot of light at night and before electricity is invented, night used to be very dark and there's only the moon, which is the brightest object. Trước khi mà electricity, điện nó được phát minh ra và trước bóng đèn, điện thì là ban đêm á, used to be, the night used to be very dark. Đêm nó từng rất là dark, rất là tối. And the moon is the only object that provide light at night. Và đương nhiên những năm đêm mà có trăng tròn á, có trăng á, nó sẽ cung cấp cái lượng mà ánh sáng rất là nhiều. But that changes when we have cities and we have light bulb and electricity. Mọi thứ đều thay đổi hết. Now every night we have lots of light on the roads, on the streets, everywhere. Khắp mọi nơi chúng ta đều có là lights, có ánh sáng cả, hoặc là bóng đèn. On the streets, in alleys, những cái con hẻm đều có ánh đèn cả. So it negatively affect our sleep. Nó ảnh hưởng tiêu cực đến cái giấc ngủ của chúng ta. And of course, you do not sleep well. People tend to not sleep well these days. Con người ta có xu hướng là không có ngủ tốt ngày nay. And then that is light pollution, you know. That's why you need to see if you sleep in a dark room or not. Đó là lý do tại sao các bạn phải xem là các bạn đã có ngủ trong một cái phòng tối hay không. Okay, how about land pollution, ô nhiễm đất? So, if you are using the land and you spray fertilizer and pesticide on it, of course, the land will be contaminated. The land will be contaminated. You learned this already. Trong cái bài về nông nghiệp mình nói về cái chuyện mà xịt phân bón và thuốc trừ sâu lên, cái đất nó sẽ bị nhiễm tạp, contaminated. The land will be contaminated, so that land is now a bit toxic, and it can be dangerous for animals and plants, you know, and humans too. If we grow things on it, there might be bad consequences. Nếu chúng ta trồng một cái trên đó sẽ có thể có những hậu quả xấu. There can be bad consequences. Okay, and if the land is polluted, when rain comes, when it rains, what happens? Khi trời mưa thì sao? The pollutants may wash away, but they end up in rivers and oceans. Khi mà nó mưa thì là những cái chất ô nhiễm có thể nó wash away, nó bị rửa trôi đi, nhưng mà chúng sẽ kết thúc ở đâu? Nó sẽ
Tìm đến đâu? Nó tìm đến dòng sông và đại dương. They will end up in rivers and oceans. And that is a bad thing. Okay. Now, so we all have noise pollution. We also have noise pollution. Ô nhiễm tiếng ồn. So, when you're sleeping, suddenly someone sing karaoke. Or if there's a loud noise, that is noise pollution. Đang ngủ tự nhiên có tiếng ồn bên ngoài hoặc là tiếng hát karaoke, đó chính là ô nhiễm tiếng ồn đấy. That's noise pollution. And this is a big problem in Vietnam because people do not respect others that much. Say again? Vehicle. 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 Vehicles. Còn vehicles as well, từ những phương tiện là xe cộ nữa. The government So, control don't control the sound. They do not really control the sound. They are starting to realize that now. Họ đang bắt đầu nhận ra điều đó bây giờ. And of course, there is a rules. After 10 p.m., you are not allowed to do anything loud like singing karaoke. No. You are not allowed to have any music event. No. Không được có những sự kiện âm nhạc sau 10 giờ. Bars and clubs have to not make noise after 10 o'clock. Tất cả những cái nơi giải trí ban đêm như nọ cũng không được gây tiếng ồn. Okay, that is one thing, but the problem is people still do it. People still make noise a lot, especially when there is a funeral. Đám tang. You know how it is. Yes. Funeral in Vietnam is very noisy. It can last for 3 days non-stop. Có thể 3 ngày 3 đêm không dừng luôn á. Very noisy. It breaks the peaceful atmosphere. It breaks the peaceful atmosphere. Nó phá vỡ cái bầu không khí yên bình đó. Ở bên Mỹ là đem xuống nhà hoàng phải không ạ? Say again? Ở bên Mỹ là khi ta chết là đem qua nhà hoàng chứ không được ở nhà. Yes. In America, if people die, you must go to the funeral home. It's called funeral home, I think. Nhà quan đó, đúng rồi, nhà quan. Như ở bên Tây cũng vậy. Yes. I mean, in every Western country, this is the case. And if you die in a hospital, people have to go to the morgue. Nếu mà chết trong bệnh viện thì you have to go to the morgue. Morgue là nhà xác. Yes, but it's a morgue. Okay, hello, Miss Ma, are you there? Yeah, I'm here. Okay, so we're talking about pollution now, and then, okay, there are more things that can be polluted. Có nhiều thứ khác có thể bị ô nhiễm chứ. Consider if you can see these as well. So we have vision. Vision, tầm nhìn. So the word visual. Visual means thuộc về thị giác. So belong to the eye, what the eye can see. So visual pollution, ô nhiễm về thị giác, tức là mất mỹ quan đô thị á. So where can you see this one? Visual pollution, for example, when you see people drawing graffiti on the street, vẽ bậy trên tường, tranh vẽ bậy trên tường, graffiti on the street. That is visual pollution. Hoặc là nhìn thấy những cái gì mà nó mất mỹ quan đô thị quá. Like for example, when you see trash on the street, that is visual pollution. Thấy rác rưởi trên đường phố, đó là visual pollution. Because those are not beautiful. Những cái thứ đó không có đẹp đẽ gì cả. What else can you see as visual pollution now? Well, you see people behaving bad. Những con người ta cư xử xấu, đó chính là visual pollution, tại vì người khác sẽ nhìn thấy. Pornography, những cái 18 cộng đó, that's a visual pollution too, sometimes.
Okay. Còn những cái gì mà chướng tai gai mắt, things that that makes people angry when they look at that can be considered as visual pollution as well. Okay, what is littering? Nạn xả rác. So to litter. Okay. Do you see littering a lot in Vietnam? Yes. Tôi bật mic cho các bạn đừng tắt nha. Just don't turn off your microphone, okay? We see littering a lot in Vietnam. Is there a fine? Liệu có một cái fine không? Mức hình phạt không? Is there a No. fine for that? No, no. Thực sự là có. Luật bảo vệ môi trường có nói như vậy nha. So we have environmental protection law. Luật bảo vệ môi trường có. Environmental protection law, yes. But the problem is it's not enforced. The law is not well enforced. Luật này không được thực thi tốt lắm. So this law is not well enforced, so people still litter a lot. You can see it everywhere. Có thể thấy ở bất kỳ nơi nào luôn á. But if you go to Singapore, you will see it differently. Try to litter in Singapore and you will end up in the court. Xả rác Singapore đi, các bạn sẽ lên tòa án ngay lập tức. Cảnh sát sẽ bắt đấy. The police will catch you and you go to the court. Okay, so radioactive. So we have next word. Radioactive. Contamination. Sự nhiễm tạp. Phóng xạ. So think about radioactive contamination. We don't see this one in Vietnam, right? Việt Nam nó có xài lò phấn hạt nhân nữa đâu. I don't think Vietnam use radioactive nuclear reactors anymore. Chúng ta bị lấy mất cái cục uranium của nó. The uranium piece was taken away from Vietnam though, so I don't think we have radioactive contamination. How about plastic pollution? Ô nhiễm về cái vụ mà nhựa, tái chế nhựa, các loại nhựa ở Việt Nam rất nghiêm trọng luôn nha. It's very severe, serious problem in Vietnam. Plastic pollution. Everywhere you can see plastic, right? Chỗ nào cũng thấy nhựa. And then we have disposable plastics. Những nhựa xài một lần. Rồi vứt. Rồi dùng đi. Disposable plastic like disposable cutlery. Những đồ để cắt, tức là dao kéo. Dao, tức là dao nè, nĩa nè. So a knife, forks, spoon, thìa. And then of course plates too. Đĩa nè. Do you see plastic pollution a lot in Vietnam? Yes. No. Of course, look at the rivers. Nhìn vào mấy cái kênh nhiều lọc, cái kênh này nọ, kênh kia, các bạn sẽ thấy. Look at the rivers, you see it a lot, right? Yes. And we have a lot of problems right now with these plastic pollution. We do. Okay, let's go to 1.6 now. How is life affected by this kind of pollution? Cuộc sống, không có the life nha, life không có the nha. Cuộc sống chứ không phải là chiếc cuộc sống, con cuộc sống, nó có mạng từ the đằng trước nha. So there's no the before life, remember? How is life affected by this kind of pollution? Cuộc sống bị ảnh hưởng như thế nào bởi những cái loại ô nhiễm như thế? So what can people do to reduce the harm caused by these things? Con người ta có làm được cái gì để giảm thiểu cái hại bị gây ra bởi những thứ đó? So Miss Ma, what do you think? How is life affected by this kind of pollution? What do you think? I think life is worsened because of this kind of pollution. Yes.
So this kind of pollution how does it affect our health, Miss Emma? What do you think? Our Yes. health and our productivity, sức lao động sản xuất. What do you think? Our health and our productivity will Productivity. will reduce and Yes. ineffective. Okay, so Nghiêm, what do you think? How can life be affected by this kind of pollution? What do you think? Cố lên Nghiêm, Yes. try your best. I think pollution underwater and when You mean the pollution when of the water? of the water, yes, and when the water when the people eat many fish, many kind of fish, and then they will they can sick. They can Yes. get sick. They can get sick. They can get sick and they end up in a hospital. To end up in a hospital. They end up in a hospital. Cuối cùng nó nằm ở trong bệnh viện, vô bệnh viện đó. They end up in a hospital and can they work if they are there? And is it costly? Nó có tốn tiền không? Is it costly? Or is it expensive to have those things? What do you think, Hai? If people get sick, can they work with the pollution? I think the earth will warm up and be onto forest fires. Forest fires. Oh yeah. Yes. We do have forest fire. Forest fire. Yes, nó là những vụ cháy rừng. Yes, and that caused a huge emission of CO2. Một cái sự xả thải khí CO2 rất là bự luôn á, a huge emission of CO2 that warms up the earth. So what happened next? Cái điều gì diễn ra tiếp theo nếu mà trái đất nó ấm liền lên? Yes. Think about it. Can we survive if the temperature increases? Nó tăng nhiệt độ lên con người ta tồn tại nổi không? Can we survive with increased heat? No. Not easy, right? It's not easy to survive with increased heat. And you need to use air conditioner. Phải dùng máy điều hòa thôi. And that is costly. Đương nhiên là mắc tiền rồi. That is costly. Old people can die due to heat stroke. Sốc nhiệt á. I think heat stroke, or we call it sốc nhiệt. Có thể chết người nha. Old people can die due to heat stroke, yes. Alright, so think about something like that. Miss Ma. So how about light and noise pollution in a big city? How can it affect the life of people? If someone sings karaoke next to you, or if it's too bright around you, can you sleep well? Does it affect your health? Does it affect your work? Does it affect your study? Something like that, Miss Ma? Most times they sing not well, and they distract me when I work and study, and I cannot They distract you. concentrate. They distract. They can distract you when when I work or study, and I cannot concentrate on my work. You cannot concentrate on your work, I see. And Right. of course it reduce my productivity. Very good, rất tốt. Mình biết cách mà kết nối những ý như vậy. Very good, you link ideas very well. Okay, so Hai, what do you think? How about water and air, light pollution, land pollution? How can it affect your
life? What do you think? Giờ phải bao giờ bệnh viện nhiều hơn đi. Cái mùa đông đến là bệnh một đống luôn. Let's think about like whenever it's winter, people are sick. A lot of people are sick and they have to go to the hospital. What can happen next? Nó diễn ra điều gì nữa? What can happen next? I think Yes. I think water pollution, so many garbage from the people and easy and people so easy for sick And people can easily get sick, right? yes, get sick and how to say dễ vào bệnh viện đó thầy, kiểu như là mình bị bệnh. They can easily end up in a hospital. They can Yes. easily end up in a hospital. So có thể dễ dàng rơi vào bệnh viện. They can easily end up in the hospital. And that costs a lot of money too, right? Yes. Okay, good. All right. So what can people do to reduce the harm caused by that? What do you think, Hải? Các người ta hay làm được cái gì để giảm thiểu cái thiệt hại gây ra bởi những thứ đó? Okay, let's think about air pollution first. Tắt ra từng cái thôi. Air pollution first. What can they do? Nhà muốn làm không khí trong lành hơn có làm sao? How do we make the air more clean? I think we should organization more activity in Động từ. We have used a verb. We should organize more. We should organize more activity environmental protection campaigns. You mean more environmental protection campaign, right? Environmental protection campaign. Campaigns. Những chiến dịch bảo vệ môi trường, nhưng mà thật sự nó toàn là những cái mà nửa mùa mình có làm được đống gì đâu. Basically these things are futile, you know, very futile. Nửa mùa non nớt lắm. It's very futile, especially in Vietnam, I think. Okay, so Ms. Merck, what do you think? How can we deal with air pollution then? I think instead of we use personal vehicle, we should use public transportation for more commuting. Transportation instead of personal vehicle. Very good. Rất tốt. Sử dụng phương tiện công cộng nhiều hơn là những phương tiện cá nhân. Very good. Anything else? Nên mua máy lọc không khí nữa. Yeah, we should buy and use air purifier. Máy lọc không khí đó nha. We should buy and use air purifier as well. Đó là cái giải pháp nhất thời mà nhưng mà cũng rất là quan trọng. It's very important to have air purifier, you know. Okay, Nghiêm, what do you think? How about water pollution? Bây giờ dòng sông nước ô nhiễm thì làm sao? How can we deal with water pollution then? If rivers, lakes are dirty. Yes, I think the government have law protect the river and get professor Giáo sư xuống đó để làm. Em nói gì không hiểu? I don't understand. Để cải thiện dòng sông, để improve to improve the river. What can people do? Đánh giá. Yeah. Họ đánh giá. They can analyze. Yes, people can analyze rivers and how can they do? Đánh giá là chuyện nhưng mà xử lý thì sao kiểu khác? It's good to analyze problems, but to solve them is different. I think
I think they put a machine Machine là gì lọc em? Machine là gì? machine, yeah, Machine. machine lọc dòng nước này. We should use machine to purify the water. Lọc nước làm cho Cái nó này ở Hà Nội như có rồi, ở làm có sao rồi nhưng mà làm không ra giống vậy đó. It's like still futile. Still to purify làm cho nó tinh khiết, hoặc là filter là lọc. To machine to purify, filter the water. Yes, that's very important. Yes. But most important is to educate people to not throw trash into rivers. Tốt hơn hết là giáo dục con người ta đừng có ném rác vào những dòng sông. Giáo dục là cái quan trọng nhất luôn á. Education is the most important thing. Okay. Okay, think about... Okay, let's do 1.7 now. Okay, read the following articles and answer the questions. Also underline or highlighted parts where the answers can be found. Rồi, bây giờ đọc cái này để các bạn. Sau đó trả lời câu hỏi. Mình cũng phải highlight gạch dưới cái chỗ đoạn nào mà có thể tìm thấy câu hỏi, câu trả lời. Okay, let's try to do this one today, okay? We might be able to do climate change next. Okay, microplastic. Chúng ta sẽ học một cái chủ đề đó chính là vi nhựa. So micro, it's very small. Hiển vi. So microplastics. Những hạt vi nhựa, tức là những hạt nhựa mà nó tách ra từ những cái gì mà bự bự mà không thấy được bằng mắt thường, phải dùng thấy bằng một cái kính hiển vi. Microplastic, you cannot see it with your eyes. You have to see it with microscope. Kính hiển vi mới thấy được. Alright, let's read this one. Mr. Nguyen, please. Microplastics. Ever since its introduction in 1907, in 1907. Ever since its introduction in 1907 by Leo 1907 hoặc là 1907 by Leo 1907, 1907. Yeah, 1907 or 1907. By Leo Let's say 1907. O là số không. 00. 1907 by Leo Beckerland. By Leo Beckerland, a chemist in New York. The use of plastics has Plastic. been ST. The use of plastic. The use of plastic has been widespread. Widespread. Due to its ease of production, affordability, and durability. Disposable fuel. Fossil fuel by synthetic product has been found in many industries. No. Including industry. Cái từ lúc nào cũng là industry đó. Industry. In many industries, including medicine. Including medicines, Pharmaceuticals, logistics as packaging, polymer implants or devices. Devices also careful. Or devices. It is also relative lightweight. No, nhưng đầu. Relative. It's also relatively lightweight and durable. Therefore, it's used as
pipes, PVC, pipes, pipes, những cái ống á, pipes, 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 PVC, PVC, plastic, plastic, and and product packaging, and product packaging, PE PE plastic, plastic, are and extremely common. are extremely common. Okay, ever since its introduction. So we have the word ever since its introduction. Từ khi introduction thì từ khi nó được đưa ra, từ khi nó được đưa ra, được giới thiệu ra, hoặc là đưa ra, từ khi nó được đưa ra, giới thiệu ra vào năm 1907 bởi Leo Baekeland, một người chemist. Who's a chemist? Who's a chemist? A person who worked with chemical is a cold chemist. Nhà hóa học in New York. The use of plastic has been widespread. Cái sự sử dụng của nhựa nó đã được gọi là widespread, lan rộng. Sự sử dụng nhựa đã được lan rộng ra due to its ease, danh từ của cái easy á, sự dễ dàng. So easy is a noun. Due to its ease of production, do là cái sự dễ dàng sản xuất của nó. Ease of production. Affordability. So you have the word affordable, right? Affordable là nó phải chăng, giá cả phải chăng, tức là làm sao? Khá rẻ, nó khá là rẻ. It's quite cheap, yes, affordable. So affordability, it's two words combined, hai từ nó combine lại. Ability, so people can afford it, khả năng để con người ta có thể chi trả được. So we have the word affordability, khả năng để con người ta có thể chi trả được, tức là nó rẻ đối với mọi người á. So it means it's cheap for everyone. And durability, so we have the word durable. Nhớ cái chữ nào? Chill chứ không phải là durable nha. Chill. Durable là nó bền bỉ. So the word durability, độ bền của nó, dễ sản xuất nè, rẻ tiền và bền nè. This fossil fuel, what is a fossil fuel? Fossil fuel. Fossil fuel nó gọi là nhiên liệu hóa thạch. Tại sao gọi là nhiên liệu hóa thạch? Tại vì nó đến từ cái xác của hàng triệu động vật và cây cỏ từ hàng triệu năm về trước, nó mới tạo thành cái nhiên liệu hóa thạch đó. Và nhiên liệu hóa thạch đó chính là cái gì? Than đá, dầu hỏa. So fossil fuel are made from the corpses, like petroleum, coal, or gas, natural gas, made from the corpses of billions of plants and animals in the past. Những cái dầu hỏa, than đá và khí tự nhiên được tạo ra từ những cái xác chết của hàng tỷ những con động vật và thực vật ở trong quá khứ. Đó chính là hóa thạch luôn á. Nó biến thành đá luôn, hóa đá luôn, hóa thạch là đá. So it becomes fossil. So we call them fossil fuel. Okay. This fossil fuel based synthetic products. Những cái sản phẩm mà mang tính tổng hợp. Synthetic means tổng hợp. What does it mean? Tổng hợp means man-made, được làm ra bởi con người, mà có nguồn gốc từ nhiên liệu hóa thạch này. Has been found in many industries, đã được tìm thấy ở nhiều cái ngành công nghiệp, bao gồm gì? Medicine, và công nghiệp ngành y, medicine, ngành y hoặc là thuốc. Pharmaceuticals là ngành công nghiệp dược á, công nghiệp dược phẩm. Logistics là ngành gì? Logistics các bạn. Quản lý chuỗi cung ứng.
Thành cũng đúng. Ngành vận tải. Ngành vận tải. Ngành Ngành vận tải vận ngành chuyển hàng hóa. container. Chính xác. Container and everything logistics. Ngành vận tải vận chuyển hàng hóa. Packaging. What is packaging? Đóng gói. Bao bì đóng gói. Packaging, bao bì đóng gói sản phẩm. Polymer implants là những cái mà implants là những cái mà để người ta đính vào cơ thể chẳng hạn, mà làm bằng nhựa. Polymer implants, you don't need to know this one, or devices, hoặc những thiết bị. It's also relatively lightweight. Nó cũng gọi là tương đối nhẹ ký. Tương đối nhẹ ký and durable, mà nó cũng bền nữa. Tương đối bền. Therefore it's used as pipe. Vì thế cái sự sử dụng của nó như là cái pipes. Pipe là gì? Ống nước. Like for example, PVC plastic, you know what PVC is, right? Yes. Polyvinyl chloride. Chloride. PVC is polyvinyl chloride. Polyvinyl chloride plastic and product packaging. Nó sử dụng như là product packaging. Bao bì sản phẩm. Mostly PE plastic. PE is basically polyethylene. Polyethylene plastics. Cực kỳ là extremely common, là cực kỳ thông dụng luôn á. Cực kỳ thấy thường xuyên luôn, extremely common. Alright, so Murphy's. However, the success and indisputable dominance of plastic. However, the success and Success, indisputable những âm hai. and indisputable dominance of plastics that began in the early 20th century. Began in the early 20th The century. The early 20th century has pervasive environmental problems. Pervasive environmental problems at the rate of decomposition in nature. Decomposition in nature is incredibly slow. It's incredibly slow. It's incredibly slow. This means that once plastic waste finds its way to the landfill, or discarded in nature, it might take to have a millennia. It might take up to half a millennia. To degrade completely. Okay, let's stop here. Okay. Let's stop in the next sentence, okay? The issue is aggravated. The issue is aggravated by the fact that the issue is aggravated by the fact that aggravated. By the fact that once broken down, small pieces of plastics or microplastics. Small pieces of microplastics can potentially harm any creatures who ingest them. Ingest them. Okay, very good. Hãy đọc tiếp em. According to recent research findings. According to recent. According to recent research findings.
According to recent research findings, a plastic cup Once thrown away. Once one thrown away. one thrown Thrown away. thrown away Gắt and thật is hệ lưỡi á. Thrown away. thrown Thrown away. thrown away and is posed Throw. to be Throw. Thrown. Once thrown away. Once thrown away. one thrown away. Thrown. Once thrown away. Thrown away and is Nó phải thrown nên nó phải nhanh hơn thế. You have to be faster. Once thrown away. thrown away. Thrown away. Once thrown away. One thrown away And exposed to the elements. and exposed to the elements. Exposed to the elements. Exposed to the Elements to the elements. Elements might take up to a decade to No, become một decade. This one is decade. Decade. Take up to a decade to become small pieces. Decade to become small piece of Small pieces of this dreadful byproduct. Pieces of this. Cái chữ đọc sao thầy? Dreadful. The Dreadful byproduct. Dreadful byproduct, which is then consumed by fish, mammals, or birds. Mammal or birds. The end result. The end result. đọc là gì? U and L. UL là O. The end result. The end result is the contamination of the food chain. The end result either là sao em? Is the contamination of the food chain. Is the contamination of the food chain leading to y kéo dài leading to a possible alteration in hormones. Leading to a possible alteration. Possible là sao em? Possible là sao? Possible âm đầu. Possible. Nó có rất là nhiều cái từ tiếng Anh đó mà mình nghĩ là âm hai nhưng thực sự là âm đầu nha. There's a lot of English words that start with the first syllable, leading to a possible alteration in hormones. A possible alteration in hormones. Al là gì? Al là out. Al is out. Alteration in hormones. Alteration in hormones. Alteration in hormones and behaviors of the many species involved. Of the many species involved. Okay, very good. Let's move on to okay. Tuy nhiên gì? The success, cái sự thành công. The success and indisputable, to dispute. To dispute something. Động từ to dispute something nghĩa là gì? To dispute something là tranh cãi cái gì đó. Thì là indisputable. What does indisputable means? Không thể tranh cãi được. Không tranh luận, không tranh cãi được. Cái sự thành công và sự dominance, sự áp đảo mà không thể tranh cãi được và sự thành công của cái nhựa nó đã bắt đầu vào
the early 20th century, vào những lúc đầu tiên, lúc sớm của thế kỷ 20. Nó gây ra pervasive. Pervasive means it's everywhere. Có mặt khắp nơi. It's everywhere. Pervasive. Pervasive has caused pervasive environmental problems. Nó đã gây ra những cái vấn đề mà môi trường có mặt khắp nơi luôn đó. As the rate of decomposition, so we have the word to decompose. To decompose. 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 To decompose là nó phân hủy. So decomposition là phân hủy. So it's related to the word to compose of something. Là được cấu thành nên cái gì đó. Thì cái từ ngược lại là là loại bỏ, là phân hủy. So to compose of something means to make up something. To be made of something, được tạo ra từ cái gì đó. Thì ngược lại là decompose means break down, phá hủy đi, phân hủy. The rate of decomposition, cái tốc độ phân hủy trong tự nhiên nó cực kỳ là chậm. The rate of decomposition in nature is incredibly low. Incredibly slow means extremely slow. This means that, điều này có nghĩa là gì? Once plastic waste find its way to the landfill, một khi những cái plastic waste, nó là rác thải nhựa, tìm đường của nó tới đến những cái landfill. Landfill nó gọi là bãi rác. The discarded or discarded in nature, to be discarded, bị vứt đi trong tự nhiên thì sao? It might take up to half a millennia to degrade. Nó có thể tốn lên đến là một nửa thiên niên kỷ, tức là 500 năm. Half a millennia means 500 years, you know, to degrade, để mà nó phân hủy. To degrade means to decompose. Okay, decompose completely, để mà tốn 500 năm để mà phân hủy hoàn toàn nha. The issue is aggravated. You remember this word? Mọi người nhớ từ này không? To make something worse. Aggravated, to make something worse. Làm cho cái gì đó nó tệ hơn. Vấn đề được làm cho tệ hơn bởi sự thật hiển nhiên rằng một khi đã bị phá hủy, the issue is aggravated by the fact that once broken down, small pieces of plastic or microplastics can potentially có tiềm năng làm gì? Một khi nó bị phá hủy ra, những cái mảnh nhỏ của nhựa hay còn gọi là vi nhựa có thể có tiềm năng là gây hại bất kỳ sinh vật nào mà nuốt phải chúng, tiêu hóa phải chúng. On any creature. Creature. Bất kỳ sinh vật nào mà can ingest them. Ingest. Tiêu hóa được chúng. According to recent research findings, dựa vào những cái finding, những cái người ta tìm ra được và trong nghiên cứu gần đây, a plastic cup once thrown away and exposed to the elements. Một cái ly nhựa thôi nha, một khi mà vứt đi và nó bị exposed to the elements, bị tiếp xúc với những thành tố của thiên nhiên. Like for example, wind, sunlight, acidity, water pressure, something like that. Được tiếp xúc với những thành tố thiên nhiên tức là sao? Nắng, gió, mưa, rain, wind, sunlight, acidity, độ axit, water pressure, áp lực nước, vân vân. Đó là tất cả những thành tố của tự nhiên á mà nó có thể tiếp xúc á. Once exposed to the elements, might take up to a decade to become small pieces. Có thể tốn đến một thập kỷ, tức là 10 năm. Decade, many years. Để trở thành những cái miếng nhỏ như thế này.
của cái sản phẩm phụ kinh dị này. Byproduct, sản phẩm phụ tức là không cần thiết nữa. Byproduct means you do not need it, but it is produced in the process. Một cái gì đó được sản xuất trong cái quá trình đó mình không có cần thiết, nó chính là byproduct, sản phẩm phụ dư thừa. Có thể tốn một thập kỷ để trở thành những cái viên nhỏ nhỏ của cái sản phẩm kinh khủng này. Dreadful means terrible, horrible, which is then consumed by fish, mà sau đó thì bị consumed, bị ăn vô bởi các loài cá, các con cá. Mammals, động vật có vú, hoặc là con chim. The end result là kết quả cuối cùng đó. Kết quả cuối cùng là gì? The contamination of the food chain. Sự nhiễm tạp chất của cái chuỗi thức ăn đó. Nó bị nhiễm tạp chất rồi. Leading to a possible alteration in hormones. So you know the word alter, right? To alter means to change, thay đổi mà. So alteration means sự biến đổi trong hormones, mà có thể a possible alteration in hormones, một sự biến đổi về hormone trong cơ thể người có thể nha. And behavior of many species involved, và biến đổi về cái hành vi của nhiều cái giống loài tham gia vào. Con người cũng thể bị ảnh hưởng, đang bị ảnh hưởng của mọi người. Humans are also affected right now. This is a problem, rất là nguy hại luôn á. This is a very bad problem. Okay. Quay lại nghiêm nè. Em đọc đến cái chỗ academics ở đây thôi. Just read until academics, okay? The widespread concern about microplastic is not unfounded. The widespread concern The about widespread the concern. the widespread concern Spread, about The spread, widespread concern about microplastic is microplastic microplastic is not unfounded. It's not unfounded. According to new analysis. No, nhưng không hai đó. Analysis. Analysis. It's not just the ocean and rivers that are being polluted by the small pellets or less than 5 millimeters of less than 5 millimeters in length. In length, but also the air length. But also the air and many terrestrial ecosystems. Even though the long-term effects of microplastics are not fully understood. Is accumulation in the bodies and tissues of many living organisms. Including humans, has raised concern among academics. Okay. It raised concern among academics. Okay, very good. Now, Miss Ma, please. The correlation between the exposure and the Z, yeah, exposure. Okay. The correlation between. Okay, slowly, nó chậm lại, từ từ, chậm lại. Slowly, the correlation. The correlation. No. Between. Correlation. Em bị cái vấn đề chữ R, chữ L đó. You have a problem with R and L. The correlation. Bình tĩnh.
correlation. The Bình tĩnh lại. correlation. Correlation. The correlation between the exposure to microplastics. Between the exposure to microplastic and hormonal imbalance in humans has been proposed Has been proposed together with cancer and infertility risk. Together with cancer and infertility risk. And infertility risk. Infertility risk, but the debate still goes on in the scientific But the debate community. still goes on in the scientific community. But the debate still goes on in the scientific community. However, most scientists agree that it is the dose of exposure that leads to harm. Therefore, it remains to see whether a total ban of disposable plastics. Whether a total ban of disposable plastics. A total ban of disposable plastic will be necessarily moved to the near future. A necessary move in the near future. Okay, very good. Now, the widespread concern. To concern means to worry. Lo lắng. So, the widespread concern. Here's a noun, you know. Nỗi lo mà lan rộng. Nỗi lo NLC. I have a problem with N and L sometimes too. Cái nỗi lo lan rộng về cái vi nhựa thì nó không phải là unfounded đâu. Unfounded, không có cơ sở. Or baseless, không có chứng cứ cơ sở gì hết. Unfounded means like you believe in something that is not true, or there's no evidence to support it. Không có bằng chứng gì để ủng hộ như nó. There is no evidence to support it. There is no evidence to support it. Chẳng có chứng cứ gì để ủng hộ nó chính là unfounded. Không có cơ sở. Cái nỗi lo lan rộng về vi nhựa thì nó không phải là không có cơ sở. Không phải là không có cơ sở tức là sao? If it's not unfounded, what does it mean? Không phải là không có cơ sở tức là sao mọi người? Là có cơ sở. Cái này là hai khu định đó. This is a double negative. This is double negative. Phủ định kép á. What does it mean? Là khẳng định. It's not unfounded, which means that there is some evidence, right? Tức là nó có một số cái chứng cứ về chuyện này chứ không phải hoàn toàn là không cơ sở. It means there are some evidence to support this. This is not totally unfounded. Nó không phải hoàn toàn là không có chứng cứ đâu nha. Nó vẫn có chứng cứ đấy. Cái kiểu mà phủ định kép không phải lúc nào nó cũng bằng khẳng định đâu nha. Not always. Double negative doesn't always result in a positive. Remember that. Không phải là không có cơ sở đâu. Tức là nó có một số bằng chứng nào đó để ủng hộ việc này. According to new analysis. Cái từ này hay đọc sai lắm luôn các bạn. Rất là hay quên đọc từ này. Analysis. Sự phân tích. Thì the verb is to analyze. According to new analysis. So we have analytical. Tính từ là analytical. According to new analysis, dựa vào những phân tích mới.
It's not just the ocean and rivers that are being polluted by small pellets. Nó không chỉ là những đại dương và những dòng sông mà đang bị ô nhiễm bởi những cái pellets, những hạt nhỏ, small pellets, đang bị ô nhiễm bởi những hạt nhỏ này của ít hơn độ dài 5 mm, less than 5 mm in length, but also the air and many terrestrial ecosystem. Nhưng mà cái không khí cũng vậy, và nhiều cái terrestrial, you know this word, right? Thuộc về đất. So the noun is earth. Danh từ đó là earth. The adjective is terrestrial, thuộc về đất ấy, mà nhiều hệ sinh thái của đất nữa, ecosystems. Không chỉ biển mà nhiều hệ sinh thái khác nữa. Not only the air, the sea, the river, but also land system as well. Even though the long-term effect of microplastics are not fully understood, mặc dù là cái tác động lâu dài của vi nhựa nó không có được hoàn toàn được hiểu, không được hoàn toàn được hiểu, tức là người ta không có hiểu rõ hết á. It means people do not understand it clearly, you know. The long-term effects of microplastics. Nó không được người ta hoàn toàn được hiểu. Its accumulation, to accumulate là tích tụ. So the noun is accumulation. Sự tích tụ của nó trong cơ thể và những cái mô, bodies and tissues of many living organisms, của nhiều cái sinh vật sống, tích tụ trong mô và tế bào trong cái cơ thể của nhiều sinh vật sống, bao gồm con người, đã raise concern, đã đưa lên những cái nỗi lo ở những cái người mà những cái nhà học giả. Raise concern, đưa ra những nỗi lo giữa những nhà học giả. The correlation, co là cùng nhau nè, cộng relate là có liên hệ nè. So we have the word correlation, mối tương quan, tại vì cùng nhau hai bên. So together, like two sides. Correlation, mối tương quan giữa gì? The correlation between the exposure giữa sự tiếp xúc, mối liên quan như sự tiếp xúc với nhựa, với vi nhựa và hormonal imbalance, sự mất cân bằng về hormones. Mối tương quan giữa cái sự tiếp xúc với vi nhựa và cái sự mất cân bằng về hormones ở con người đã được đưa ra, đề xuất ra. Together with cancer and infertility risk, với những cái nguy cơ về ung thư, cancer basically là ung thư, nó còn có nghĩa là cung cự giải trong tử vi đó nha, trong chiêm tinh đó nha. For example, I'm a cancer, tôi là người sinh cung cự giải nha. Cancer risk, mối nguy cơ ung thư. Infertility risk. So we have the word, you remember the word fertilizer, right? Các bạn nhớ cái từ mà phân bón không? Fertilizer. So we have the word fertile. Tính từ fertile là màu mỡ. So màu mỡ, fertile. So the word fertility. The word fertility là tính màu mỡ, hoặc là tính sinh sản, khả năng sinh sản. So what is infertility? Sự vô sinh, nguy cơ vô sinh á, không sinh được con. Infertility means you are not allowed, you're not able to have children, không thể có con được, gây ung thư và vô sinh.
But the debate still goes on. Nhưng mà cái tranh luận này nó vẫn cứ tiếp tục hoài luôn á. The debate still goes on. In the scientific community, trong cái cộng đồng mà khoa học. The scientific community, trong cộng đồng khoa học. However, most scientists agree that, tuy nhiên phần đông các nhà khoa học lại đồng tình rằng it is the dose of exposure. Dose of exposure. Liều tiếp xúc. Nhiều nhà khoa học, phần đông các nhà khoa học đồng ý rằng nó chính là cái liều tiếp xúc, it's the dose of exposure that leads to harm, mà nó dẫn đến cái nguy hại do cái liều tiếp xúc thôi. Tức là tiếp xúc nhiều thì chết. It means if you expose to it a lot, you die. It's like that. Therefore, it remains to be seen. It remains to be seen whether cái gì đó. Cấu trúc này có nghĩa là gì? It remains to be seen whether, vẫn còn phải được xem xét liệu mà vẫn còn phải được xem xét liệu mà điều gì đó, vẫn còn phải xem xét, vẫn còn phải để xem xét nữa. It remains to be seen whether a total ban, một sự cấm đoán hoàn toàn của cái disposable plastics, những nhựa xài một lần rồi bỏ. Người ta cấm nhựa, bây giờ vẫn còn phải xem xét liệu mà cái sự cấm đoán hoàn toàn của cái nhựa xài một lần đó would be a necessary move. Nó sẽ là một cái necessary move, một động thái cần thiết, hay là một cái hành động cần thiết, một bước đi cần thiết trong tương lai gần, in the near future. Ok, mọi người hiểu và nào? You understand this reading? Last, do you understand this reading? Is it hard for you? Hiểu. Bài này khó mọi người. Dạ khó. Thật sự là rất nhiều từ mới. There's a lot of new words now and difficult. Các bạn mà xài được đúng những cái từ này là đảm bảo kiểu gì mà chẳng ban 7 chấm, 7 chấm rưỡi trở lên. If you understand cao it, siêu. you can, yeah, if you can use these words correctly, you can get to band 7, 7.5. The problem is it takes many years to be able to use these words correctly. Nó tốn nhiều năm để đạt được cái mức đó, để có thể dùng một cái từ này một cách chính xác. Okay. Now, write true if the statements agree with the information in the reading passage. False if it contradicts, and no information if it wasn't mentioned. Rồi các bạn coi đi. Nếu mà những câu này nó đồng thuận với thông tin trong đoạn đọc thì ghi true. Ghi false nếu mà nó contradict, nó tương phản với nó, đối nghịch với nó. Viết no information nếu mà không được nhắc đến trong bài. Okay, number 1. Plastic are simple to synthesize, hard to break and cheap. So you have the word to synthesize. Remember this word? Synthesis, right? To synthesize. Học đến hợp nên cái gì đó. To synthesize something. Học đến hợp cái gì đó. So it's related to the word synthesis. Sự tổng hợp. Nhựa đơn thuần để tổng hợp, khó phá vỡ và rẻ. Number 2. There is no better alternative. Alternative. Alternative, sự thay thế. Chẳng có một cái sự thay thế tốt hơn nào. There is no better alternative to PE plastic as packaging. Chẳng có sự thay thế nào tốt hơn cái nhựa PE như là cái đồ mà bao bì đóng gói cả. Number 3. Plastics break down at a very slow speed. Nhựa nó phân hủy ở một cái tốc độ rất là chậm. So they act as pollutant. Chất gây ô nhiễm. Đóng vai trò như chất gây ô nhiễm. And cause environmental issues. Và gây ra những vấn đề môi trường. Number 4.
If plastic products are not thrown away, they might last longer. Nếu những sản phẩm nhựa nó không có bị vứt đi thì chúng có thể last longer, tồn tại lâu hơn được. Nếu mà chúng không bị vứt đi, chúng có thể tồn tại lâu hơn được. Number 5. There has been adequate proof. There has been adequate proof. Có bằng chứng, có đầy đủ bằng chứng. There has been adequate proof to prove the harmful effects of microplastics to living creatures. Đã có đủ bằng chứng để chứng minh cái tác động có hại của vi nhựa đối với những cái giống loài sống, vật sống, sinh vật sống. Number 6. Marine. Marine. Y kéo dài nha mọi người. Marine means belonging to the sea, thuộc về biển. Hoặc là thuộc về hải quân nữa nha. Thuộc về biển, thuộc về hải quân. Belong to the sea, marine. Marine species, những loài động vật biển. Terrestrial species. Like I told you, terrestrial, it means belong to the land, thuộc về đất. Những sinh vật trên cạn, sinh vật biển, marine and terrestrial species, might consume plastic byproducts by mistake. To do something by mistake. Lỡ làm cái gì đó. Không cố ý. To do something by mistake means you do not intend to do it, but you did it. Mình không có intend, mình không có dự định làm gì đó, nhưng mà mình lỡ làm rồi. Might consume plastic products by mistake for food. Những con động vật biển và trên cạn có thể nó ăn vào những cái sản phẩm phụ, những sản phẩm dư thừa của nhựa. Lỡ làm điều đó, tại vì nó tưởng nó là đồ ăn. Number 7. Humans could be affected by microplastics if they consume contaminated fish. Con người có thể bị ảnh hưởng bởi vi nhựa nếu mà họ tiêu thụ những cái con cá mà bị nhiễm độc. Number 8. There are good reasons for the widespread public concerns about microplastics. Có những cái lý do rất là tốt cho cái sự lo lắng của quần chúng rộng khắp về vi nhựa. Tức là sao? Con người ta lo là có lý do hết á, con ạ. It means if people are concerned, there's a reason for that. Good reason for that. Number 9. There is a risk of inhalation of microplastics. So we have the word to inhale. Inhale. To inhale. Inhale. To inhale means to hít vào. Inhale. Hít vào. So the opposite is to exhale. Thở ra. Inhale and exhale. There's a risk of inhalation of microplastics. Có cái nguy cơ của sự hít vào những cái vi nhựa. Có cái nguy cơ của sự hít vào những vi nhựa. There's a risk of inhalation of microplastics. Number 10. As the microplastic build up in the tissues, they become larger. Khi mà cái vi nhựa này nó build up. So, to build something up. Xây cái gì đó lên. Thì là we can use build up as a noun. Sự tích tụ. Nó xây thì cũng thể nó tích lại. As the microplastic build up in the tissues become larger, there is nothing the body can do to remove them. Khi mà cái vi nhựa tích tụ ở trong những cái mô nó trở nên bự hơn, thì cơ thể chẳng có thể làm được cái gì để mà loại bỏ chúng được cả. Number 11. Little it's known about cái gì đó. Rất ít thứ được biết về cái gì đó. Rất ít thứ được biết về điều gì đó. Little is known about the true impact microplastic can have on human health. Rất ít thứ có thể được biết về cái tác động thực sự
viên nhựa có thể có lên trên sức khỏe con người. 12. People are certain about a future prohibition. So to prohibit something means to ban something. Cấm cái gì đó. Prohibition. People are certain about future prohibition on single-use plastic. Single-use plastics. Nó sẽ bằng là disposable plastics. Sử dụng một lần. Con người ta là chắc chắn. Con người ta chắc chắn về một cái sự cấm đoán trong tương lai của những sản phẩm nhựa sử dụng một lần. Tức là con người ta chắc chắn là sẽ làm điều đó luôn. So it means people will surely ban it. Okay, so you answer it, okay? Các bạn trả lời đi. Okay, and then 1.8. Find words in the reading passage of exercise 1.7 that mean the same as the following. 1.8 các bạn phải tìm những từ trong đoạn đọc ở bài 1.7 mà nó đồng nghĩa với những cái sau đây. To be subjected to, or to not be protected from something. Không được bảo vệ khỏi cái gì đó, hoặc là được trở thành chủ đề của cái gì đó. Number 2, where trash is buried. To bury. Từ này có là bury đó nha. To bury. It's to bury. Chôn cất. Chôn. Nơi mà rác được chôn. Where trash is buried. Number 3, unwanted things or unexpected things made during the production of something else. Những cái thứ mà không có mong muốn hoặc là không có mong đợi được tạo ra trong cái sự sản xuất của một cái gì đó khác. Number 4, the build up of something, sự tích tụ lên của cái gì đó. Number 5, when something can be found everywhere it is, thì cái gì cũng có thể được tìm thấy bất kỳ nơi nào, nó là gì? Nó là từ gì? Number 6, when something is so clear and well proven, cái gì đó nó quá rõ ràng và được minh chứng. Well proven, được chứng minh rõ. It's so clear and well proven that everybody agree with it. It is. Khi cái gì đó nó quá rõ ràng và được minh chứng rõ ràng mà ai cũng đồng tình với nó thì nó là cái gì? Number 7, relating to land or earth, liên quan đến đất, là từ gì? Number 8, a way to show the relationships between different species living in an area, một cách để chỉ được những mối quan hệ giữa nhiều cái loài khác nhau sống trong một khu vực. Number 9, a way to say natural forces. Natural forces, những thế lực của tự nhiên. Những thế lực của tự nhiên, natural forces. Like wind, sunlight, water, rain, storms, something like that, you know. Một cách để nói những thế lực của tự nhiên, such as wind, sunlight, water, or storm. Number 10, the process of breaking down something, cái quá trình mà phá vỡ cái gì đó. Number 11, a kind of fuel made from animals or plants that died millions of years ago. Một cái loại nhiên liệu được làm từ động vật hoặc là cây cỏ mà đã chết hàng triệu năm về trước. Number 12, something that can be thrown away after use. Một cái gì đó mà có thể được vứt đi sau khi sử dụng. Okay, that's all. Okay, I'll give you some time for this, okay? Các bạn có 5 phút để suy nghĩ và giải. Okay, you have 5 minutes to look at. Các bạn có cái file này rồi, có mở ra xong rồi so sánh rồi. You have the file already. 5 minutes start now. Okay, let's just do it now, class. Alright, so number 1. Plastic are simple to synthesize, hard to break, and cheap. True, false, or not given. True, false, or no information. Sorry. No information. Nó dễ dàng sản xuất, khó phá vỡ và nó rẻ. Is that? It's 1.7 here. I will not tell you where the answers are. You should practice finding them on your own.
Tôi sẽ không nói các bạn biết được câu trả lời nằm đâu đâu. Các bạn nên luyện tập tự tìm chúng. This is what I wrote, yeah. Như là tác giả cuốn sách này, tôi đã viết câu này. Of course I did write this one. Number 1 is true. Đương nhiên số 1 là đúng rồi nè. So why here you see this one? Ease of production nè, dễ sản xuất nè. Affordability, nó là rẻ nè. And durability, which means it's very hard to break. Đó, cái chỗ đó. And cheap. So it's true. Number 2, there is no better alternative to PE plastic as packaging. Chẳng có cái cách nào thay thế tốt hơn được để mà là bao bì so với lại cái PE, nhựa PE. So number 2 is no information. There's no information about it. Chẳng có thông tin về chuyện này cả. Because they say this is used as product packaging. PE plastic is extremely common, but there's no telling whether there's any better alternative, right? Nó nói là cái chuyện mà làm bao bì sản phẩm như là PE nè, nó cực kỳ thông dụng, nhưng mà không có nói gì về chuyện là có một cái sự thay thế nào tốt hơn cả. So number 2 is no information. Number 3, plastics break down at a very slow speed, so they act as pollutant and cause environmental issues. True. Number 3 is true. Đúng mà. Nó break down rất là chậm luôn, đóng vai trò như là chất ô nhiễm và gây những vấn đề môi trường. So C. The rate of decomposition in nature is incredibly slow. You see, this is slow breakdown. Slow. So they cause what? And then what? Nó gây vấn đề môi trường đâu? As a pollutant and cause environmental issue. You see, when plastic waste finds its way to the landfill and discarded nature, it may take up to half a millennia to degrade. So where's that? So that is a contamination part. Đó là cái phần liên quan đến contamination, sự nhiễm tạp đó. So, and then where else? Cause environmental issue, những vấn đề môi trường, vấn đề gì đây? So, environmental problem, it's consumed by fish, mammals of birds, contamination of food chain, leading to alteration in hormone. These are 3 environmental problems. Đó là 3 vấn đề chính đó. And chain behavior of many species. That's 4. Okay, number 4. If plastic products are not thrown away, they might last longer. Nếu mà sản phẩm nhựa không có vứt đi á, không bị vứt đi thì chúng có thể tồn tại lâu hơn. This one is No information. It's no information. Không có thông tin về chuyện này nha. Không có thông tin về chuyện này nha. No information about this. Because you see here. Where's that? Cái chỗ này thì quên mất tiêu rồi. There you go. Once thrown away and exposed to the elements, it may take up to a decade to become small pieces of dreadful byproducts. Một khi được vứt đi, nó có thể nó bị tiếp xúc với những thành tố thiên nhiên và có thể tốn một thập kỷ để trở thành những miếng nhỏ vi nhựa. Rồi cái chữ bài rồi đó là nó vậy Là sản phẩm thừa. Byproduct is mean like you don't want it. Something you won't want after a production of something. Cái gì đó thừa mình không muốn trong sau một cái gì đó được sản xuất ra. Sản phẩm thừa. So, but this one there's no mentioning about if you don't throw it might last longer. Nó chẳng có nói gì về cái chuyện nếu mà mình không vứt đi những sản phẩm nhựa thì nó có thể kéo dài lâu hơn, nó có thể tồn tại lâu hơn được. Nó không có chuyện này, nó có nói về chuyện này. Mình cũng không thể nói về được. Bây giờ nó nói là gì? Bị tiếp xúc với những thành tố thiên nhiên thì nó tốn một thập kỷ để nó break down, đúng không? Nhưng mà không có nghĩa là nếu mình không vứt nó đi, mình giữ trong nhà thì nó sẽ tồn tại lâu hơn. Em hiểu cái logic này không? You understand this one, right? If you keep the plastic indoor, it doesn't mean that it will last longer. There's no information about this. Không có thông tin về chuyện này nhé. So that's why it's no information. Đó bạn hiểu không? Cái logic là như vậy á. You have to be very careful. Các bạn phải rất là cẩn thận với cái logic, cái suy nghĩ trong những cái câu này.
Okay, number 5. There has been adequate proof to prove that harmful effects of microplastic on living creature. Có đầy đủ chứng cứ không? Để chứng minh được tác động có hại của vi nhựa đối với những sinh vật sống không các bạn? No. This one is false. Câu này là sai. Tại vì sao? Why is false? Because you say the long-term effect of microplastic are not fully understood. If it's not fully understood, it means that people still debate about it. Cho nên nó nói là cái tác động lâu dài của cái vi nhựa vẫn còn chưa được hiểu hết. Tức là làm sao? Tức là chưa có đủ chứng cứ đâu. It means there's not been adequate proof to prove anything, you know. So this one is false. Câu này là sai. Number 6. Marine and terrestrial species might consume plastic byproducts by mistake for food. Mấy con động vật biển ở trên cạn có thể lỡ mà nó nuốt nhầm mấy cái vi nhựa này, người tưởng nó là đồ ăn. Plus. True. True. Careful, cẩn thận. Number 6, it's true, yeah, true. But where do you find it? Kiếm được đâu ra? It's here. Consumed by fish. Which is then consumed by fish, mammal, or birds, leading to changing in behavior, something like that. Đó, nó bị nuốt chửng bởi cá, động vật có vú và các loài chim gì đó. Look at this word might, you know. Nhìn vào cái từ might này, đó là một cái khả năng có thể xảy ra. Might is a possibility. It tells you a possibility that could happen. So they might consume them by mistake for food. This is a safe assumption that you can get from the reading. Chúng có thể lỡ nuốt mấy cái này vì tưởng nó là đồ ăn. Đây là một cái sự giả định an toàn. A safe assumption. So you know the word to assume, right? To assume something. Giả định cái gì đó là đúng hoặc là sai. Giả định cái gì đó. So assumption. Sự giả định. So a safe assumption. Một sự giả định an toàn. Tức là nó không đi quá đà và mình có thể biện luận ra được cái điều đó. A safe assumption is something you can think of, you can deduct from, to deduct, to deduce, to deduct. Giống như là mình biện luận. To deduce, I think. Một cái giả định an toàn, còn nếu giả định không an toàn là gì? Bây giờ ví dụ nha. Bây giờ tôi nói là cái phòng này đang trống. Thì giả định an toàn là gì? Giả định an toàn là là những đồ vật trong phòng này có thể đã được đem đi từ trước đó rồi. Nhưng mà giả định không an toàn đây là gì? Là cái phòng đó ngày mai được lấy làm mà chỗ đi thi chẳng hạn. Mình không biết được. Đó là giả định không an toàn đó. You understand the safe and unsafe and safe assumption, right? If a room is empty, you can assume that, okay, the furniture has already been removed from the room. That is a safe assumption. But an unsafe assumption is when you say that maybe tomorrow the room will be used for exam. Đó, các bạn hiểu cái vụ giả định an toàn và giả định không an toàn không? Cái giả định không an toàn nó đi quá xa rồi. Còn giả định an toàn là mình có thể suy ra từ những cái chứng cứ mà đã đọc được. But here, they might consume something by mistake for food. This is a safe assumption. Chúng có thể tiêu thụ những sản phẩm nhựa lỡ thôi tiêu thụ. Thì đây là một cái giả định an toàn nhé. Cho nên câu này là true. This is true because it's a safe assumption. We have to understand that. Number 7. Humans could be affected by microplastic if they consume contaminated fish. Con người có thể bị ảnh hưởng bởi vi nhựa nếu mà họ ăn vào những con cá bị nhiễm tạp. Class, lớp này. Number 7, it's also true because this is a safe assumption again. Đây là một cái giả định an toàn một lần nữa.
You see, the accumulation of bodies and tissue of many organisms, including humans. So we can assume that it ends the result is contamination of food chain. So you can assume that human can get it through contamination, eating contaminated fish. Trên đây nó có nói về mấy cái vụ mà gây ảnh hưởng đến hệ, gây ảnh hưởng đến food chain, gây ảnh hưởng đến chuỗi thức ăn, và nó có thể tiếp tục trong mô con người, thì mình có thể giả định là con người có thể bị ảnh hưởng thôi bởi vi nhựa nếu họ ăn những con cá bị nhiễm tạp. Đây là một cái sự giả định an toàn. We can say that could be affected. This is a safe assumption. So this is true. Mấy bạn hiểu dụ giả định an toàn không? Và không an toàn không? Đó là lý do từ số 7 này là đúng. Number 8. There are good reasons for the widespread public concerns about microplastic. Có những lý do tốt cho cái sự lo lắng rộng khắp của quần chúng về vi nhựa. This is true as well. Number 9 is true as well. 8 is true as well. See, accumulation in the bodies and tissue of many living organisms, including human, has raised concern among academics. See, and then exposure to microplastic and hormonal imbalance in humans, and then cancer risk and infertility risk. There you go. They're still, even though they're still being debated, but there are good reasons for the widespread public concern about microplastics. Ngoài mấy cái kia nó nói là mặc dù vẫn còn đang tranh luận trong cộng đồng khoa học, nhưng mà có những bằng chứng về khoa học rồi. Chứng tỏ là gì? Có những lý do tốt để cho quần chúng phải lo đấy về vi nhựa. Cái này là một giả định an toàn. They say that they are concerned in the scientific community and they are proof. So it means that there are good reason for the widespread public concern about microplastic. This is a safe assumption. Một cái giả định an toàn nữa. So that's why number 8 is true. Number 9. There is a risk of inhalation of microplastic. Có cái nguy cơ câu chuyện hít vào vi nhựa. This number 9 is also true because look at this one. Is there something about inhaling it? Có gì liên quan chuyện hít vào không? There you go. Small pellets of less than 5 millimeter in length, but also the air and many terrestrial ecosystem. Nó cũng gây hiểm họa lên cái không khí luôn và nhiều cái hệ sinh thái trên mặt đất khác. Tức là có thể có nguy cơ con người hít vô. It also affect the air and look at the length of that. Nhìn vào cái độ nhỏ của những cái hạt vi nhựa này. Và ảnh hưởng đến cái không khí luôn nè. It also affect the air. So you can assume that there's a risk of inhalation of plastic. This is another safe assumption. Đây là một cái sự giả định an toàn tiếp theo, đó là nó ảnh hưởng đến không khí luôn và cái kích cỡ nhỏ xíu của cái hạt đó. Tức là mình có thể giả định là có cái nguy cơ chuyển hít vào những vi nhựa này. Number 10. As the microplastic build up in the tissues become larger, there is nothing the body can do to remove them. Khi những vi nhựa này nó tích tụ trong những cái mô nó trở nên bự hơn, chẳng có gì cơ thể có thể làm để loại bỏ chúng cả. This is các bạn lớp mình, đúng không? No information. Number 10 is no information. True. Because why? Does it talk about how human body can remove them? Nó có nói về chuyện cơ thể con người loại bỏ chúng như thế nào không? Nó chỉ nói là nó tích tụ trong cơ thể thôi. They only say about accumulation in the body and tissues. But there's no information about how the body deal with that, right? Không có nói gì về chuyện cơ thể con người đương đầu với chúng như thế nào đó. So number 10 is no information. Very good, Miss Mo. Very good. 11. Little is known about the true impact microplastic can have on human health. Rất ít thứ được biết về tác động thực sự cái tác động thực sự của vi nhựa lên trên sức khỏe con người. Có ít thứ không? Is a little? Yes.
This is true. Very good. True. Very good. Very good. Nó vẫn còn debate. It's still debatable. And so the people still propose things, you see. Còn người ta vẫn đề xuất là những thứ này thứ kia, nhưng thật sự mọi thứ nó vẫn còn rất là đang tranh luận. It's still a debate. The debate still goes on in the scientific community. Most scientists agree that the dose of exposure leads to harm, but it's not something established yet, right? Nó không có một cái gì mà nó established, đã xác lập rồi. Chưa có cái gì hoàn toàn cả, chắc chắn cả. So it means that nothing is so sure yet. So it means that little is known about a true impact. Ít có thứ nào, ít có ai biết được về những cái tác động thực sự hết đó, lên thân của con người. So little is known about a true impact. Microplastic can have human health. This is true. Number 12. People are certain about a future prohibition of single-use plastic. Con người ta có chắc chắn không về một cái sự cấm đoán trong tương lai về nhựa sử dụng một lần không? Yes. Careful. Cẩn thận. This is false. Because you see here, they say that it remains to be seen, vẫn còn phải xem xét whether a total ban of disposable plastic will be a necessary move in the near future. Vẫn còn phải coi xét cơ mà, chứ người ta đâu có chắc chắn. It's still, people still need to debate about whether they should ban or not, see? So it means that they are not certain. Không có chắc chắn đâu. They are not certain about a future prohibition. Không có chắc chắn là cần phải cấm hay không. That's why 12 is false. Đó, các bạn về nhà coi kỹ lại các bạn sẽ hiểu được tại sao thôi. Alright, so 1.8. To be subjected to or not protected from something. Không được bảo vệ một cái gì đó, không bị đem ra, tức là nó chính là cái gì? Bị tiếp xúc. So number 1 is exposed. Bị tiếp xúc, or exposure, sự tiếp xúc. So it means không được bảo vệ với gì đó, tức là tiếp xúc với gì đó. If you're not protected for something, you're exposed. Cái expose nó còn có nghĩa gì khác? Nó có nghĩa là bóc phốt nha. Expose means you are expose the truth. Lột trần sự thật. Expose the truth. Lột trần sự thật, tức là bóc phốt á. Okay, number 2, where trash is buried is landfill. Bãi rác. Byproduct is the where some unwanted things or unexpected things made during the production of something else. Sản phẩm dư thừa, tức là những cái không muốn, không mong đợi, được tạo ra trong sự sản xuất cái gì đó. Okay, the build up of something, cái sự nó tụ lại, tích lại một cái gì đó, nó chính là accumulation, sự tích tụ. Number 5, pervasive, có mặt khắp nơi, or widespread, lan rộng. It's when something can be found everywhere. Thì cái gì đó được tìm thấy khắp nơi, lan rộng. Number 6, when something is so clear and well proven that everybody agrees with it. Thì cái gì đó nó rõ ràng, được minh chứng rõ ràng hết rồi, ai cũng đồng tình với nó là sao? It is indisputable, không thể tranh cãi được nữa. Không thể tranh cãi. Indisputable. Number 7, terrestrial means belong to the land or earth, relating to the land or the earth, thuộc về đất, trên cạn. A way to show the relationships between different species living in an area, cách để chỉ được mối quan hệ giữa nhiều loài khác nhau sống trong một khu vực. That is the food chain, chuỗi thức ăn. Con này ăn con kia, đó là mối quan hệ đó. This creature eats another one. That is the relationship between different things, you know. Number 9, the elements, những thành tố thiên nhiên. The elements is a way to say natural forces. Cách để nói những lực lượng tự nhiên, like wind, sunlight, water, storms. Thành tố thiên nhiên, tức là nắng, gió, nước, bão tố, vân vân. Number 10,
The process of breaking down something, quá trình bị phân hủy cái gì đó chính là gì các bạn? Decompose. Class. Quá trình phân hủy cái gì đó. Break down something, the process, what is that? Process. It's decomposition. So, phân hủy, decomposition or degradation. Decomposition or degradation. Degradation or decomposition. Cẩn thận phát âm nha. Degradation and decomposition. 11. Fossil fuels are nhiên liệu hóa thạch là gì? A kind of fuel made from animals or plant that died millions of years ago. Cái loại nhiên liệu được làm từ xác động vật thực vật chết hàng triệu năm về trước. Something that can be thrown away after use, it's đồ mà sử dụng một lần là gì? Disposable. Có thể được vứt đi. Disposable. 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 Alright, any question, class? Có câu hỏi gì mọi người? We still have this part, okay? Next time. Cái phần này để sau nhé. Yes. We still have this part next time. Alright, see you then. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.